Ở một nơi vịnh biển thiên đường, phía ánh dương hừng đông rực rỡ, nơi biển xanh gặp gỡ đất lành, nơi suối độc gặp gỡ trong xanh, nơi năm châu giao khúc hòa thanh, nơi ta gặp bốn mùa hạnh phúc, nơi sông dài gặp gỡ biển rộng, minh đường tụ thủy, vượng khí khởi sinh, nơi viết tiếp những kỳ quan vươn tầm thế giới tại trái tim siêu quần thể đô thị biển 1.200 hecta Vinhomes Ocean Park. Nơi đích đến thưởng ngoạn phong cách sống đỉnh cao Fine Living. Nơi trở về của những hải trình mang tên hạnh phúc. Vịnh biển bốn mùa Paradise Bay, nơi hạnh phúc là đặc quyền thưởng ngoạn biển xanh trong bản hòa ca bốn mùa xuân hạ thu đông. Đặc quyền khám phá vô vàn trải nghiệm vui chơi giải trí giữa thiên đường nhiệt đới đẹp như mơ. Đặc quyền sảnh đôi du ngoạn khắp năm châu với bộ sưu tập công viên Boutique Park và hồ bơi resort trải khắp 8 phân khu xinh đẹp, lấy cảm hứng từ những thiên đường nghỉ dưỡng trên khắp thế giới. Thời đại, tâm điểm nhịp sống thời thượng giữa bộ ba công viên chủ đề rực rỡ sắc màu Đông Dương. Vịnh Tây Santorini tuyệt mỹ trong ánh hoàng hôn, nơi kiến trúc cổ điển quyện hòa cùng cảnh quan Santorini Garden thơ mộng. Phố biển, nơi vẻ đẹp Bali phóng khoáng thăng hoa trong kiến trúc hiện đại đẳng cấp. Ánh dương châu Âu lãng mạn với vườn Europe Garden tràn đầy cảm hứng nghệ thuật. Vịnh Thiên Đường, nơi chỉ vài bước chân, cư dân sẽ được tận hưởng biển xanh, cát trắng, bốn mùa trong lòng phố. Đảo Ngọc, Palm Island thu nhỏ với đường chạy bộ ven hồ Cocorin xanh mát rợp bóng dừa và công viên Pearl Garden riêng tư, khoáng đạt. Vịnh xanh, biệt thự ven sông đẳng cấp với đảo công viên Caribbean Island mang đến những trải nghiệm nghỉ dưỡng thượng lưu cho chủ nhân tinh hoa. Hải Đăng, tòa độ giao thương sầm uất bậc nhất mang phong cách kiến trúc Hà Lan lần đầu tiên xuất hiện, quy tụ bộ ba điểm đến Boutique Garden sôi động, phong vị Barcelona. Tất cả cùng hòa quyện, kiến tạo một quần thể đô thị sinh thái biển đáng sống hàng đầu châu Á, nơi phương đến nghệ thuật sống thượng lưu Fine Living đỉnh cao và xúc cảm, nơi trở về của những hải trình triệu hạnh phúc, triệu thăng hoa. Vinhomes Ocean Park 3 The Crown, vịnh biển thượng lưu, bốn mùa hạnh phúc.